Xin chào mọi người đến với kênh của mình. Thì đây sẽ là video tiếp theo mình chia sẻ về cái công đoạn mình lên màu một cái phôi cùng phân nửa này. Thì cái thành phẩm của nó là sau này, ảnh trên màn hình máy tính này. Thì mình bắt đầu nhé. Mình sẽ bắt đầu với màu đỏ nhé, màu đỏ này. Đó, mình đổ ra rồi mình pha dung môi này. Sau đó mình sẽ bắt đầu đi lên con rồng này, phần ngọn nửa này. Đi con rồng phần ngọn nửa nhé. Đây. Đừng để nem vào cái miệng của nó, miệng con rồng ấy. Đó, mình đi hết cái phần mặt trước này, mặt trước cái phần mép ngoài này thì cố gắng để nó zigzag nhé, zigzag như này, bởi vì kiểu như ngọn nửa hay là dòng nước chảy nó không bao giờ nó thẳng ấy, cái mép nó phải zigzag này. Đi cả phần bên trong này nhé, không, cố gắng đừng chạm vào cái phần tay của con rồng hay chạm bất cứ gì. Khi mới chạm vào lau đi ngay là được mọi người. Đây, đi cả phần chân con rồng nữa, chân này. Ý tưởng sẽ là con rồng nó đứng lên cả dung nham nhé, và nó phun lửa đấy. Đây, con rồng màu cam là cố gắng đừng lem cái màu đỏ sang cái màu cam là được. Đấy, những cái mép xung quanh này nó zigzag này, nó không phẳng đâu. Những cái mép xung quanh này zigzag không phẳng. Đấy, như này đạt cái lớp đầu tiên này, đỏ này. Tiếp theo sẽ là màu vàng này, lại lấy màu vàng ra, sau lại cho dung môi vào thôi, lại dung môi pha loãng cho sệt một tí, lại trộn đều lên, lại trộn đều lên nhá. Với cái cách đi của màu vàng thì nó sẽ như này. Đấy, những cái đường gân nổi này, đó, mình đi 1-2 cái đường gân nổi này, đấy, đi ra ngoài này. Sau đến đây mình đi từng chùm này, chẽ ra như rễ cây ấy. Đó, chẽ ra như rễ cây rồi. Đến đoạn dưới này thì đấy cũng chẽ ra như rễ cây này. Đấy, như này đặt yêu cầu này. Cái mặt khuất này cũng thế, đừng để cho nó vàng với đỏ nó chạm với nhau nhiều quá. Cái cảm giác như ngọn lửa nó phun ấy, có cái chòm đỏ chòm vàng. Đó, như này đặt yêu cầu nhá. Sau cái phần bên dưới chân này mình cũng đi từng đường này, zigzag này, nó uốn lượn một tí, cảm giác là không cần phải chính xác đâu, nhưng mà nó uốn lượn một tí, từng đường này, từng chòm. Đấy, mình đi cho nó cảm giác nó đan xen giữa màu đỏ và màu vàng là được. Đấy, như này đạt yêu cầu lớp thứ hai này, lớp thứ hai màu vàng đạt yêu cầu này. Về cái phần màu vàng ấy thì nó còn một cái bụng nữa này, bụng nhé, bụng màu vàng này. Đó, bụng nó sẽ như này. Đấy, bụng vàng như này, ok. Và một cái đuôi nữa, đuôi cho tỉa màu vàng một cái đuôi này. Đấy, màu vàng đuôi nữa, bụng và đuôi là nốt màu vàng. Tiếp theo sử dụng màu đen này. Đấy, pha dung môi vào. Màu đen này mình cho sệt một tí, vẫn sệt một tí, để mình đi cái phần nối xung quanh. Đấy, cọ xịt nước vào cọ đầu cọ cho nó mềm này, mềm đầu cọ này. Đó, về phần nối mình sẽ đi này, chúng tôi đậm vào trong kín này, cái đoạn này nhé, đoạn để zigzag này, zigzag đừng để thẳng, zigzag. Đó, phủ kín cái phần núi bao xung quanh này, đen hết luôn, phủ kín núi bao xung quanh đen hết.
đen hết sạch luôn này. Đấy, tránh cái đuôi ra. Phủ đậm, phủ căng luôn, đen luôn, kín luôn. Sau cái tô màu đen đạt như này này, đó thì sấy khô đi. Sấy khô đi, chúng ta sẽ dùng cái màu đen vừa nãy chúng ta gạt bớt một ít ra này. Gạt bớt một ít ra, xong rồi chúng ta trộn màu trắng vào để tạo ra màu xám. Trộn chút màu trắng vào để tạo ra màu xám nhé. Trắng này. Đó, trộn đều lên. Thiếu thì lại bồi thêm một tí vào để cho nó thành màu xám. Đây, sau đó mình đi những cái đường gân này. Đây, núi thì sẽ có những cái đường gân nổi lên đúng không? Đây, mình sẽ đi những cái đường gân nổi. Đấy, cái đầu dưới sẽ nhọn nhé. Mình đi bên trên này, bên trên kín này, đầu dưới sẽ nhọn này. Cái đầu dưới này, cái sợi màu bên dưới màu xám sẽ nhọn này. Kín bên trên này, nhọn xuống dưới này. Kín bên trên này, nhọn xuống dưới này. Đó. Nhọn xuống dưới, cái đường nhọn nó cũng phải cong theo cái nhá, đừng có thẳng. Đây nó cong theo cái đường núi này, đừng có đâm thẳng nhọn nhọn hoắt xuống, trông nó không tự nhiên. Đó, nhọn uốn lượn theo này. Nhọn xuống này. Đấy, cứ đi thế đến hết 4 mặt. Sau khi đã sấy khô màu xám này thì chúng ta đổ màu trắng ra, chúng ta pha loãng cho chúng ta đi màu trắng này. Đi màu trắng những cái đỉnh. Đó, loãng này. Đỉnh nhá, những cái đỉnh thôi, nhưng mà không tô hết màu xám vừa xong này. Ví dụ màu xám nó dài đến đây thì không tô hết này, vẫn nhọn đít nhá, vẫn nhọn xuống dưới này. Đó, cứ đi hết đỉnh trắng xóa này, cứ kệ nó thôi, loãng, cứ để cho loãng tí nó khô cho nó sẽ mượt. Đó. Nhọn đỉnh, nhọn đít bên dưới này, bên trên kín này, bên dưới nhọn này, cứ bên trên kín bên dưới nhọn này, nó cứ đi theo cái đường màu xám này nhưng mà không đi hết, không đi hết đường màu xám. Trên kín bên dưới nhọn, bên trên kín bên dưới nhọn. Đấy, cái tô thế. Đây, sau khi hoàn thiện nó sẽ như này, hoàn thiện màu trắng nhá, nó sẽ như thế này. Thì còn phần cánh nữa là xong. Cánh thì pha bằng hai màu xanh này thì nó sẽ ngả về xanh nước biển hơn, mình sẽ cho xanh nước biển nhiều hơn một tí. Phần cánh, phần ruột trong của cánh ấy, màu xanh trước này, sau đến xanh mạ này, xanh non, ít hơn màu xanh kia, trộn vào. Đó, nó ngả xanh kia hơn, là ngả xanh nước biển hơn là ok này. Nó ra màu này ok, chưa ok, màu này chưa ok, nó phải ngả xanh nước biển hơn. Đây, màu như này ok này. Mình sẽ tô phần bên trong của cánh nhé, lòng bên trong của cánh. Đây sẽ đi này. Đi vẫn còn hở một cái viền bên trên. Đó, như này đạt yêu cầu này. Hai bên đều thế. Cố gắng đừng để chạm vào cái phần cánh tay của con rồng. Đó, như này vào cái mắt, chấm mắt là ok, chấm một cái mắt là ok. Rồi, tạm biệt mọi người nhé.